Chào mừng các bạn đến với Tiger BMT 86. Lập trình AutoCAD sử dụng C-Thăng.net. Bài số 17, chọn các đối tượng với nhiều điều kiện lọc trong AutoCAD. Đầu tiên mở Visual Studio. Mở lại dự án mà chúng ta làm trong lần trước. Chúng ta sẽ tạo một lệnh mới với chức năng đếm các đối tượng với nhiều điều kiện lọc trong AutoCAD. Chúng ta đặt tên lệnh mới là Multiple Filter Condition. Tiếp theo bên dưới thuộc tính block sẽ là một hàm. Chúng ta sẽ tạo một biến document để lấy bản vẽ hiện hành. Tiếp theo chúng ta sẽ tạo một biến editor. Chúng ta sẽ tạo một bộ lọc kiểu mảng một chiều type value, với số lượng phần tử là 4. Mình sẽ thiết lập các giá trị cho bộ lọc. Ở đây các bạn truyền vào tên đối tượng kiểu string, giờ mình chỉ muốn chọn các đối tượng circle thì mình sẽ truyền vào đây tên đối tượng là circle. Tiếp đến là vị trí phần tử, đây là phần tử đầu tiên, nên chỗ này mình sẽ để số 0. Mình sẽ copy thêm 3 phần tử còn lại và lần lượt sửa lại nội dung cho từng phần tử như sau. Phần tử thứ hai mình sẽ thiết lập toán từ đó là lớn hơn hoặc bằng. Phần tử thứ ba mình sẽ thiết lập giá trị bán kính của đường tròn sẽ là 5. Phần tử thứ tư mình sẽ thiết lập tên layer là 1. Như vậy, mình đã thiết lập xong các giá trị cho bộ lọc. Các giá trị thiết lập cho từng phần tử có ý nghĩa là chúng ta sẽ chỉ chọn những đối tượng là hình tròn và có bán kính lớn hơn hoặc bằng 5, đồng thời đường tròn đó thuộc layer số 1. Tiếp theo chúng ta sẽ tạo một biến selection filter. Chúng ta sẽ truyền vào một biến kiểu bộ lọc cho selection filter này.
Sau đó khai báo một biến From Selection Region để lấy các đối tượng trong bản vẽ thông qua phương thức Get Selection và truyền vào một biến bộ lọc ở trên. Kiểm tra tình trạng và lấy kết quả người dùng nhập vào. Trường hợp 1, nếu người dùng chọn được đối tượng Circle thì chúng ta sẽ tạo một thông báo với nội dung người dùng đã chọn được bao nhiêu đối tượng Circle bên dưới dòng lệnh. Trường hợp 2, nếu người dùng không chọn được đối tượng Circle nào thì chúng ta sẽ tạo một thông báo với nội dung người dùng không chọn được đối tượng Circle nào bên dưới dòng lệnh. Bạn chọn Build Solution. Tiếp theo, bạn hãy mở AutoCAD để tiến hành chạy câu lệnh bạn mới viết. Để kiểm tra xem lệnh này, bạn hãy vẽ một vài đối tượng đường tròn có các đường kính khác nhau. Sau đó mình sẽ tạo một layer mới có tên là số 1. Và đổi màu của layer 1 là màu xanh. Mình sẽ thử đổi layer cho 3 hình tròn có bán kính là 5, 6 và 7 thành layer 1. Bạn gõ câu lệnh Netload để tải tập tin DLL. Bạn gõ câu lệnh mới mà bạn mới viết là Multiple Filter Condition. Sau đó bạn hãy chọn các đối tượng, bạn sẽ thấy một thông báo rằng số đối tượng Circle mà bạn chọn được hiện bên dưới Command Line. Mình sẽ dim lại kích thước của các đường tròn xem lệnh mình mới viết có đúng hay không. Như vậy 3 đường tròn này có bán kính lần lượt là 5, 6 và 7 thỏa điều kiện của bộ lọc. Bây giờ mình sẽ đổi layer cho 3 đường tròn đó thành layer 0. Bạn gõ lại câu lệnh Multiple Filter Condition để kiểm tra một lần nữa. Sau đó bạn hãy chọn các đối tượng, bạn sẽ thấy một thông báo rằng bạn không chọn được đối tượng Circle nào được hiện bên dưới Command Line. Bạn đã viết thành công câu lệnh chọn các đối tượng với nhiều điều kiện lọc trong bản vẽ. Hẹn gặp các bạn trong video tiếp theo. Cảm ơn các bạn đã xem video này, nếu thấy hay các bạn hãy thích, nhận xét và đăng ký theo dõi kênh của mình nhé.